Chạy đi chàng trai. Frankie gặp rắc rối vì bảo vệ các con trai của mình. Ellie tìm đường về nhà để tìm bố dượng và đồ mất tích của ông. Ellie, mate. Ellie, anh bạn. Ellie. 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 Naririnig mo ako, mate. Nghe chú nói chứ. Ilalagay ko lang tong oxygen. Đeo ống thở cho cậu bé đi. Huminga ka ng malalim. Hít thở sâu đi nào. May mararamdaman kang medyo malamig. Giờ cháu sẽ cảm thấy hơi lạnh. Welcome back sa totoong mundo, mate. Mừng cháu quay về hiện thực, anh bạn. Kumusta? Chuyến đi thế nào? Tubig. Nước. Tubig. Nước. Nasaan ako? Đây là đâu ạ? Royal Brisbane. Royal Brisbane. May babalik ba nila ang daliri ko? Sorry, mate. Họ ghép lại được ngón tay cháu chứ, bác rất tiếc. Imposible na yon. Rõ là điều đó không thể. Nasaan ang mama ko? Mẹ cháu đâu? Dinala siya ng pulis para tanungin. Cảnh sát đưa đi thẩm vấn rồi. Kung nag-aalala ka sa kalusugan ng anak mo. Nếu cô lo cho tình trạng sau này của con mình. Si Lyle. Còn chú Linh. Kalimutan mo si Lyle, mama mo ang alalahanin mo ngayon. Quên Linh đi, giờ cháu phải lo cho mẹ mình. Malamang makukulong siya. Là cô ấy phải vào tù. Para saan, gaano katagal? Vì cái gì chứ, trong bao lâu ạ? Dealing at possession, 4 hanggang 5 taon. Mua bán và tàn trữ, 4 đến 5 năm. Hindi, wala siyang ginawa, kami ni Lyle yon. Không, mẹ chẳng làm gì cả, là chú Linh và cháu. Hindi yon ang sinasabi niya. Nhưng cô ấy không khai thế. Walang ginawa si mama, ako ang dapat makulong. Mẹ chẳng làm gì cả, cháu mới phải bị bỏ tù. Mag-ingat ka sa hinihiling mo. Cẩn thận điều cháu đang ước đấy. Ang mga lalaking kumuha kay Lyle. Thế còn đám người bắt chú Linh? Wala akong alam doon, at payo ko sa'yo, wag mo ring alamin. Bác không biết gì về vụ đó và bác khuyên cháu cũng đừng biết. Sasabihin ko lahat, Ellie. Cháu sẽ nói hết với họ, Ellie. Sasabihin kong sinusuplayan ni Bitch Dang ang buong bayan at binabayaran ang pulis. Cháu sẽ nói Bịch Giang bán ma túy cho cả thị trấn, hối lộ cảnh sát. Tumahimik ka. Im lặng ngay đi. Sasabihin ko hinaan mo ang boses mo, manahimik ka. Cháu sẽ nói bé mồm lại, im đi. Kung paano kinuha si Lyle at pinutol ang daliri ko. Ivan đã lôi chú Linh đi và chặt ngón tay cháu ra sao? Di yan ang ikinuwento ng mama mo. Mẹ cháu không nói với họ như thế. Ano nang sinabi niya sa kanila? Thế mẹ đã bảo gì? Sinabi niya na naglalaro kayo ni Gus ng Star Wars figures. Bảo cháu và Gus đang đóng giả nhân vật trong phim Star Wars. At nagdesisyong putulin si Darth Vader gamit ang palakol. Và quyết định dùng rìu chặt đôi Darth Vader. Tapos hinampas iyon ni Gus. Và rồi Gus vung tay. Naputol ang daliri mo. Chặt ngón tay cháu. Hinimatay ang mama mo sa gulat at nauntog ang ulo niya. Mẹ cháu ngất đi vì sốc và bị đập đầu. Diyos ko, Slim. Chúa ơi, bác Slim.
Yon ang kwento niya at pinaninindigan niya yon. Cô ấy kể vậy và giữ lời khai đó. Bakit? Tại sao ạ? Baka para protektahan ka, at ngayon dapat protektahan mo siya. Chắc là để bảo vệ cháu và giờ cháu phải bảo vệ cô ấy. Pumirma ka rito. Ký vào đây đi. Napapahamak ang mga taong pinag-uusapan si, kilala mo na. Điều tồi tệ xảy ra với những ai nói về kẻ cháu biết là ai rồi đấy. Hindi lang ikaw kundi mga taong mahal mo. Không chỉ với cháu mà với cả những người cháu yêu quý. Hindi malito, dapat sabihin natin to. Không, sai rồi, ta nên nói cho ai đó biết. At sinong sasabihan natin? Nói với ai đây? Kasabwat ang mga pulis. Cảnh sát vào cuộc rồi đấy. May pakialam ka sa nangyayari kay Lyle, di ba? Bác quan tâm chú Linh gặp chuyện gì chứ? Siyempre, pero mas may paki ako sa mangyayari sa'yo, kay Gus, at sa mama mo. Nhưng bác quan tâm đến chuyện xảy ra với cháu, Gus và mẹ hơn. Sasabihin ko sa'yo. Bác sẽ nói điều này. Tumawag kayo ng pulis. Ai đó gọi cảnh sát đi. Ano man ang pinasok ni Lyle. Dù Linh có dính vào vụ gì. Ang huling bagay na gusto niya ay madamay ka. Cậu ấy cũng chẳng bao giờ muốn cháu dính vào. At ang pinakamagandang paraan para matulungan mo si Lyle, manahimik. Và cách tốt nhất để cháu giúp Linh là không nói gì cả. May papasok na babae si Brennan. Chốc lát bác sĩ Brennan sẽ vào đây. Magpapakwento siya sa'yo. Cô ấy sẽ hỏi chuyện cháu. Kaya kailangan mong magdesisyon kung ano nang sasabihin mo sa kanya. Nên cháu sẽ phải quyết định thật nhanh xem sẽ nói gì với cô ấy. Pag nagkamali ka ng desisyon, di lang si Lyle ang mawawala, kasama si Gus at mama mo. Nếu quyết định sai, không chỉ mất Linh mà cháu sẽ cùng lúc mất cả Gus và mẹ. Baliktad ang card. Cầm ngược bản rồi. Di dahil nakakulong ang mama mo. Giờ chỉ vì mẹ cháu đang ở trong tù. Di nila siya mapupuntahan, alam mo nang sinasabi ko. Không có nghĩa chúng sẽ để yên cho cô ấy, hiểu ý bác chứ? Sinabi mo sa akin na gusto mong maging mabuting tao. Cháu đã nói muốn trở thành người tốt. Test 2. Đây là bài kiểm tra. Walang silbi ang test maliban kung mahirap yon ipasa. Bài kiểm tra khó mới có giá trị. At sa'yo to. Nó dành cho cháu. Nasaan si Gus? Gusto kong makausap si Gus. Gus đâu? Cháu muốn nói chuyện với Gus. Nandoon siya kina Robert. Ở nhà Robert. Kay Robert, ano nang ginagawa niya roon? Robert, anh ấy làm gì ở đó? Ama mo siya, nararapat ka roon, kayong dalawa. Cậu ấy là bố cháu, đó là nơi cháu thuộc về, cả hai đứa. Lintik, ilang taon ko siyang di nakakausap. Quên đi, bao năm rồi chả nói chuyện, Ellie. Ellie, sinong nagsabing doon muna kami? Ai nói bọn cháu phải ở đó? Pwedeng sumunod ka minsan. Cháu không thể nghe lời bác một lần à? Hindi maganda yan, ipagamot mo rin yang ubo mo. Nghe có vẻ không ổn nhỉ, anh nên đi khám xem sao lại ho. Hindi, pipigilan niyo lang akong mga doktor na mamatay. Thôi, bác sĩ các cô cũng chỉ cố ngăn tôi chết thôi. Ako si Holiday, kaibigan ng pamilya. Tôi là Halliday, bạn của nhà họ. Okay, may pupuntahan na ba si Ellie pag inilabas siya? Rồi, thế Ellie đã có nơi để đi khi xuất viện chưa? Wala, sa bahay ng papa niya. Chưa,
Nó sẽ đến chỗ bố. May choice ba ako? Cháu được chọn không? Mabuting binata, okay, ngayon. Ngoan lắm, được rồi, giờ. May mga damit ka rito. Quần áo ở trong này. $20 para sa taxi. 20 đô để đi taxi. At sulat para sa'yo, galing sa kaibigan mo sa Bogo Road. Và thư gửi cháu, từ người bạn ở Bogo Road. Ngayon, kung gusto mo akong makausap, tawagan mo si Gil sa bottle shop. Nếu muốn liên lạc với bác thì gọi Jin ở cửa hàng rượu bia. Sabihin mong may message ka para kay Slim. Cứ bảo cháu có tin nhắn cho bác Slim. Okay. Được chứ? Okay. Được rồi. Slim Holiday, di yan yung ano. Slim Holiday, chẳng phải gì ạ? Pumatay sa taxi driver. Kẻ giết tài xế taxi. Di niya pinatay yung lalaki. Bác ấy không giết gã đó. Okay, pues, sabihin mo sa kanya na kailangan niyang magpa-chest X-ray. Được rồi, dù sao thì, cháu bảo bác ấy chụp X-quang lồng ngực đi nhé. Okay, tingnan natin tong kamay mo. Được rồi, xem tay cháu nào. Narinig kong nawala ang special finger mo. Nghe nói cháu mất ngón đặc biệt. Okay, tingnan natin kung paano naghihilom ang sugat, ha? Được rồi, xem vết thương lành đến đâu rồi nào. Bakit di na lang nila itahi yon pabalik? Sao họ không thể khâu nó lại ạ? Well, komplikado yon. Phức tạp lắm. Mahirap ibalik ang mga ugat. Các dây thần kinh thực sự rất khó để gắn lại. At kahit mapatubo mo pa sila, Và kể cả có gắn chúng lại được. tumitigas ang daliri mo habang naghihintay na makonekta ulit. Ngón tay của cháu thường sẽ cứng đi trong khi chờ được nối lại. Magiging walang silbi lang, manhid, hooky. Rồi cháu chỉ có một thứ vô dụng, mất cảm giác, vướng víu. Sumasabit sa damit mo, humaharang. Vướng vào quần áo và gây cản trở. Sa totoo lang, mas magandang wala to. Ý cô là, nói thật, không có còn hơn. Maganda't malinis na putol. Vết cắt rất ngọt nhỉ. Napakatalim siguro ng palakol. Cái rìu hẳn là sắc nhọn lắm. Busy kami rito, Christopher, anong gusto mo? Ở đây đang bận, Christopher, cháu muốn gì? Imposible yon, dinoble ko yung lakas. Sao thế được, cô tăng liều rồi mà. Mahina pa rin, mamamatay na ako at bibigyan mo ako ng mahinang tang. Vẫn quá kém, cháu sắp chết rồi mà cô còn kê thuốc ngủ kém hiệu quả. Umalis ka na, Christopher. Cứ về đi đã, Christopher. At isara ang kurtina, pupuntahan kita mamaya. Và đóng rèm lại, cô qua gặp cháu sau. Ano nang problema sa kanya? Cancer sa utak. Anh ta bị sao vậy? Ung thư não. Peste yon din ang iniisip niya. Tệ thế, thằng bé cũng nghĩ thế. Bakit di na lang sila mag-opera? Sao họ không phẫu thuật đi? Well, hindi ako sigurado. Cô không chắc. Gusto muna naming makita kung kayang paliitin ang bukol niya. Muốn xem có thể thu nhỏ khối u của thằng bé không? Okay. Được rồi. Anong sinasabi mo? Ban nãy cháu nói nhỉ? Tungkol sa aksidente sa palakol nang naputol ng kapatid mo ang daliri mo. Về vụ tai nạn với cái rìu khi anh cháu chặt mất ngón tay cháu. Well, nagdesisyon kami. Bọn cháu đã quyết định.
Napatayin si Darth Vader para magbayad sa pagpatay kay Obi-Wan Kenobi. Hành quyết Darth Vader để trả thù hắn vì đã giết Obi-Wan Kenobi. Ano, hindi, tingin mo patay na si Obi-Wan Kenobi? Gì chứ, đâu, cháu nghĩ Obi-Wan Kenobi chết rồi ư? Tinadtad siya ng lightsaber at nawala kaya. Anh ấy bị chém bằng thanh kiếm ánh sáng và biến mất, nên Di pareho ang nawala sa namatay. biến mất chứ đâu phải chết. Mismo. Đúng vậy đấy à. Okay. Được rồi, Okay, pwede mo bang ipakita? được rồi, cháu có thể cho cô thấy. Kung paano mo hinawakan si Darth Vader? Cháu giữ Darth Vader thế nào chứ? Ganyan. Như thế này à? Okay, at ang kapatid mo. Được rồi, và anh cháu. Hinampas niya ng malakas ang palakol. Thằng bé đã vung rìu rất mạnh. Naputol ang daliri mo, eksakto sa joint. Cắt đứt ngón tay cháu, rất gọn gàng qua khớp nối chỗ đó. Nang di nadadamay ang mga nasa tabi niyan. Mà không cắt trúng ngón nào bên cạnh như. Siguro nga. Chắc vậy à? Wow, ang galing ng pagputol na yon. Chà, cắt đỉnh đấy. Tapos pumasok ang mama mo, nadulas siya sa dugo, at natumba siya. Rồi mẹ cháu bước vào và trượt trên vũng máu rồi bất tỉnh hả? Kung ganun ang sinabi niya sa mga pulis, ganun nga. Nếu đó là điều mẹ nói với cảnh sát, thì phải à? Ang tanong ko lang, Ellie, ay kung ayaw mo bang baguhin. Cô muốn hỏi là, Ellie, cháu có muốn sửa lại? Ang kwentong sinabi mo sa akin. Câu chuyện cháu vừa kể cô nghe không? Hindi ayoko. Không ạ. Okay, sige. Được rồi. Pupuntahan kita mamaya. Cô sẽ đến gặp cháu sau. At baka pupunta bukas ang pulis. Và mai có thể cảnh sát sẽ đến. May Detective Tim Cotton na gustong makipag-usap sa'yo. Thanh tra Tim Cô Tông muốn nói chuyện với cháu. Okay, sige. Được rồi. Aaminin niyang guilty siya, kaya okay tayo roon. Cô ta sẽ nhận tội, nên ta sẽ ổn thôi. Masasabi lahat ng ebidensya na tumakas ang partner niya. Mọi bằng chứng sẽ chỉ ra đồng lõa của cô ta đã bỏ trốn. Bibisitahin ko ang bata bukas. Mai tôi sẽ đi thăm hỏi thằng nhóc kia. Sisiguruhing tatahimik siya. Để đảm bảo nó biết giữ mồm. Hi, morning darling. Chào buổi sáng cưng. Di ka natutulungan ngayon ng mama mo. Giờ mẹ mày sẽ không giúp mày đâu. Dear Alex, sorry sa baluktot na pagsulat. Gửi chú Alex, xin lỗi vì chữ viết nguệch ngoạc. Para paiksiin, na-ospital ako 2 araw ang nakaraan. Tóm lại, 2 ngày trước, cháu phải nhập viện. Dahil sa gulo sa palakol. Vì vụ xích mích với một cái rìu. Tingin ng doktor mabilis akong gumaling. Bác sĩ nghĩ cháu đang hồi phục quá nhanh. Baka dahil malinis ang pagkakaputol. Có lẽ là vì vết cắt rất ngọt. Kanino ka sumusulat? Sa kaibigan ko. Cậu viết thư cho ai thế, bạn tôi? Kaibigan sa Bogorod Gaul. Bạn ở Bogo Rao ư? Tingin mo masama yon? Anh nghĩ thế là xấu à? Bakit nakulong ang kaibigan mo? Bạn cậu đi tù vì lý do gì? Naging sergeant in arms siya ng motor gang. Chú ấy là đàn em trong một băng đảng mô tô.
Tama, baliw siya, at alam na niya ang address mo. Phải, hắn là kẻ tâm thần và giờ hắn biết nơi cậu ở. Kalokohan yan, mukhang mabait siya sa sulat. Đồ ngốc, trong thư chú ấy có vẻ thân thiện. Kung biker siya, dead set psycho siya. Lũ chạy mô tô đều là kẻ tâm thần. Marami kang kilalang biker. Anh biết nhiều người chạy mô tô lắm nhỉ? Hindi, pero ang mama ko. Không, nhưng mẹ tôi thì có. Sabi ni Brennan may brain cancer ka, ano? Bác sĩ Brennan nói anh bị ung thư não, thì sao? Susulatan mo na ba ang mga may cancer? Cậu sẽ viết thư cho bệnh nhân ung thư à? Hindi kung lahat ay peste gaya mo. Không, nếu họ cũng khốn nạn như anh. Ako si Christopher, Ellie. Tôi là Christopher, Ellie. Parang pangalan ng babae. Nghe như tên con gái. Hindi, nakuha yon ng papa ko sa librong binabasa niya. Không hề, bố tôi đặt theo sách ông ấy đọc. Sabi ko ilagay sa different strokes, pero mas maraming bata kaysa sa malalaki. Tôi đã bảo họ bật different stroke, nhưng bọn nhỏ nhiều hơn mấy đứa lớn. Kaya pinapanood natin yan. Nên đều phải xem thứ ngu ngốc này. Habang buhay manonood ang mga bata ng gusto nila. Lũ nhóc tỳ vẫn còn cả đời để xem thứ chúng muốn. 3 buwan na lang at mamamatay na ako at di makakanood ng different strokes. 3 tháng nữa tôi chết rồi mà không thể xem different stroke khi tôi muốn. 3 buwan, seryoso. 3 tháng, thật sao? Maliban kung maoperahan nila. Trừ khi họ có thể phẫu thuật. Ano nang nangyari sa kamay mo? Tay cậu bị sao vậy? Gusto mo ng totoo? Anh muốn sự thật. Hindi, gusto kong lokohin mo ako gaya ng ginagawa ng iba sa lugar na to. Không đấy, cậu cứ gạt tôi như lũ người ở đây vẫn làm. Well, nagbebenta ng heroin ang stepdad ko. Bố dượng của tôi buôn ma túy. At pinutol ng enforcer sa network niya ang daliri ko gamit ang hunting knife. Và ông kẹ trong giới đó đã chặt ngón tôi bằng con dao đi săn bén nhọn. Bakit niya ginawa yon? Sao gã làm thế? Akala niya may itinago ang stepdad ko. Nghĩ bố dượng tôi giấu đồ đâu đó. Well, meron ba? Thế có không? Wala akong idea. Tôi chịu. Nasaan na siya, ang stepdad mo? Giờ bố dượng của cậu ở đâu? Ewan ko. Chịu nốt. Sinuntok nila siya sa mukha at kinaladkad. Chúng đập vào mặt chú ấy và kéo chú ấy đi. At sinuntok ang mama ko na nawalan ng malay kaya. Rồi chúng đánh mẹ tôi bất tỉnh, nên... Grabe iyon. Dữ dội thế. Kailangan ko lang makaalis agad dito at makipag-deal sa kidnappers. Tôi cần nhanh chóng rời khỏi đây và thỏa thuận với bọn bắt cóc này. Di mo ako niloloko, di ba? Cậu không lừa tôi chứ? Bakit ko gagawin? Để làm gì chứ? Isa ka lang baliw na mamamatay sa loob ng 3 buwan. Anh chỉ là kẻ tâm thần 3 tháng nữa sẽ chết. Paano mo pinaplanong lumabas? Cậu định rời đi bằng cách nào? Hihintayin ko ang T-trolley, nandito sila ng 3:00. Tôi sẽ đợi xe đẩy trà đến lúc 3 giờ. At gagawa ng distraction habang sarado ang pinto. Và đánh lạc hướng nhân lúc cửa mở. Anong klaseng distraction? Đánh lạc hướng kiểu gì? Nang sinubukang tumakas ng kaibigan kong si Slim sa Bogo Road. Hồi bạn tôi, Slim,
cố thoát ra khỏi Bogo Rao Gao. Sinunog niya ang maraming hibla ng kutson para distract ang mga bantay. Đã đốt một đống vải nệm lớn để đánh lạc hướng cai ngục. Pinlano niyang dumaan sa bubong at sa pader. Bác ấy tính trèo qua mái nhà và tường. Gumana ba yon? Có được không? Bitawan mo ako, gago ka. Buông tao ra, thằng khốn. Hindi noong panahong yon pero muntik na. Không, lần đó không được, nhưng suýt được. Pwede akong mag-distract, teka lang. Tôi có thể đánh lạc hướng giúp cậu, chỉ cần một lát thôi. Horror movie right there on Loayi. Phim kinh dị ngay trên TV của tôi. Christopher, umayos ka. Christopher, yên nào. Sinabi ko sa inyong gusto kong manood ng Different Strokes. Cháu đã bảo là muốn xem Different Strokes. Ibaba mo ang iye. Bỏ TV xuống ngay. Shocking me right outta my brain. Làm tôi giật mình đến choáng váng. Saan galing yan? Cái này đâu ra thế? Doon sa mga bata. Trên kia, với lũ trẻ. May telebisyon sa kotse ko. Một cái TV rơi trúng xe tôi. Ano ng klase ng pagpapatakbo niyo rito? Ở đây vận hành kiểu gì vậy? Pupunta ba sa Dara ang susunod na bus? Chuyến xe buýt tới có đến Dara không ạ? Dara, Dara, kagatin mo ang kamay ko. cắn tay tôi đi. Sige na, kagatin mo ng malakas ang kamay ko, sige na. Cắn đi, lấy hết sức mà cắn đi, cắn đi. Isang kagat lang, sige, kagatin mo. Một miếng thôi, cắn đi. Pabalik-balik ang forensic sa bahay mo. Pháp y vẫn luôn để ý quan sát nhà cháu. Kaya di magandang pumuslit at pumasok ka riyan. Nên đột nhập có lẽ không phải lựa chọn tốt nhất. Oh, hi Jin. Ồ, chào bác Jen. May kukunin lang ako sa loob. Cháu chỉ muốn lấy đồ bên trong thôi. Grabe iyong komosyon noong isang gabi. Tối hôm đó đúng là hỗn loạn. Anong nangyari? Có chuyện gì thế? Nagdesisyon kami ni Gus na putulin ang action figure gamit ang palakol. Cháu và Gus quyết định chém đôi nhân vật trong phim hành động bằng rìu. At natamaan niya ang daliri ko. Mà anh ấy lại chặt trúng ngón tay cháu. Tama. À, ra vậy. Dahil pagsilip ko sa bintana. Vì khi bác nhìn ra ngoài cửa sổ, Nakita ko si Lyle na kinakaladkad ng dalawang lalaki sa kotse. thì thấy Linh bị hai gã đàn ông kéo lê vào cốp xe. Sinabi mo yan sa pulis? Bác bảo cảnh sát thế à? Naman, ano nang sinabi nila? Chứ sao nữa, và họ nói sao? Sinabi nilang manahimik ako para sa kaligtasan ko. Họ bảo bác giữ im lặng để an toàn. Kaya pala. Phải, có lý. May balita ka kay Lyle? Có tin của Linh chưa? Wala, pero hahanapin ko siya bago may masamang mangyari sa kanya. Chưa, nhưng cháu sẽ tìm ra chú ấy trước khi chú ấy gặp chuyện. Tingin ko huli ka na para riyan, mate. Bác nghĩ giờ đã quá muộn rồi. Phải. Pero ibinigay niya noon itong susi ng pinto sa likod para ingatan ko. Nhưng cậu ấy từng đưa cho bác chìa khóa cửa sau để bác giữ dùng. Sakaling may mangyari, sabi niya. Phòng khi giông tố, cậu ấy bảo. Pero walang nangyari, mate. Trời đâu giông tố gì,
Anh bạn, Sa nakita ko, sobrang daming nangyari. bác thì thấy trời đang mưa như trút đấy. Di kita nakita, okay. Ta chưa gặp nhau đâu nhé. Salamat, Jen. Cảm ơn bác Giang. Lyle. Liên. Ma. Mẹ. Hindi. Không thể nào. Hindi. Không thể nào. Sino to? Ai vậy? Anong ginagawa mo riyan? Cậu làm gì ở đó thế? Hinahanap ko ang secret stash ni Lyle. Tôi đang tìm đồ chú Liên giấu. Paano mo nalamang may stash si Lyle? Sao cậu biết Linh có giấu đồ? Iniisip ni Ivan Kroll na meron. Ivan Kron nghĩ là có. Kaya pinutol niya ang daliri ko. Đó là lý do hắn cắt ngón tay tôi. Dahil gusto niyang matakot ang lahat sa kanya. Vì hắn muốn mọi người khiếp sợ hắn. Kaya walang tutulong na matatanda. Nên chả người lớn nào chịu giúp. At di ko alam kung saan hahanapin si Lyle. Tôi còn chả biết tìm chú Linh ở đâu. At di ko alam kung sino nang kausap ko. Và đang nói chuyện với ai. Pag nahanap mo ang stash ni Lyle, ano nang gagawin mo roon? Giả sử cậu tìm thấy đồ Linh giấu thì cậu định làm gì với nó? Ibibigay ko yon kay Ivan Kroll kung pakakawalan niya si Lyle. Tôi sẽ đưa cho Ivan Kron nếu hắn chịu thả chú Liên. Sino nang kakausapin mo para hanapin si Ivan? Cậu sẽ nói chuyện với ai để tìm Ivan? Ewan ko, mga pulis, isipin mong mabuti. Chịu, cảnh sát à, nghĩ cho kỹ. Baka si Bitch Dang. Hay Bích Giang. Ingat, Eli, teka, hindi. Bảo trọng, Eli, khoan, không. Teka, sige na. Khoan, đợi. Hello, sino yan? Xin chào, ai vậy? Nandyan ba si Bitch? Dì Bích có nhà không ạ? Si Eli Belto, kaibigan ni Darren. Cháu là Eli Bell, bạn của Darren. Sandali lang. Cháu đợi chút. Hello, hi. Xin chào, chào cô. Mga sapatos. Giày kìa. Sumama ka sa akin. Đi theo cô. At narito si Troy, ang paborito nating wheeler dealer. Và đây là Troy, doanh nhân yêu thích của chúng tôi. Maraming salamat, ito ang Wheel of Fortune. Cảm ơn rất nhiều, phải, chúng tôi là vòng quay may mắn. May magagandang premyo na naman. Lại có thêm nhiều giải thưởng lớn. May magagaling na kalahok tayo rito, na kukunin silang lahat. Chúng ta có vài người chơi đáng yêu ở đây, những người sẽ đem chúng về nhà. Gusto lang namin magbigay enye. Chúng tôi muốn cho. Eli Bell. Eli Bell. Ano nang gusto mo? Mày muốn gì? Sinabi mo dati na pwede akong bumalik at makipag-usap minsan. Dì từng nói cháu có thể quay lại và nói chuyện. Kailangan ko ng tulong mo. Cháu cần gì giúp? Madumi ka, tumayo ka riyan. Đồ bẩn thỉu, đứng đằng kia đi. Bakit kita kakausapin? Sao phải nói chuyện với mày? Tinraidor mo ako. Mày đã phản bội tao mà. Hindi, paano kita tinraidor? Đâu có, sao cháu lại phản bội gì chứ? Kayo ni Lyle, nagbenta kayo ng heroin at sinasabing akin yon.
Mày và Linh, bán thứ ma túy rác rưởi, rồi còn nói đó là của tao. Puro ang heroin ni Bitch Dang, 100%. Ma túy của Bích Giang là hoàn toàn nguyên chất. Sinira ni Lyle ang reputasyon ko. Giờ Linh đã hủy hoại danh tiếng của tao. Iniisip ni Dustin Vang na papalit siya sa merkado. Dustin Vang nghĩ có thể chiếm lấy thị trường. Sigurado akong di pinlano ni Lyle yon. Chắc chú Linh cũng không mong điều đó. Walang naplano ng Vietnam War, pero nangyari yon. Chẳng ai mong có chiến tranh Việt Nam, nhưng nó đã xảy ra. Di ko pinlanong lumubog ang bangka ng mga magulang ko, pero nangyari rin. Chẳng mong thuyền của bố mẹ tao chìm, nhưng việc đó cũng xảy ra. Maraming nangyayari nang walang plano. Rất nhiều chuyện ta chẳng mong mà vẫn xảy ra. Bakit nandito ka pa? Sao mày còn ở đây? Kailangan kong makausap si Ivan Kroll. Cháu muốn gặp Ivan Kroll. Pwede mo ba siyang tawagan para sa akin? Dì có thể liên lạc giúp cháu không? Pumunta siya sa party mo. Hắn đã đến bữa tiệc của dì. Wala akong pakialam. Chả phải việc của tao. Wala ka rin kung ayaw mong matulad kay Lyle. Cũng chả phải của mày, nếu không muốn nhận kết cục như Linh. Teka, ano nang nangyari kay Lyle? Khoan, chú Linh đã gặp chuyện gì? Hindi ko alam ang nangyari. Tao không biết. Dapat tinutulungan mo ako, pero pumalpak ka. Lẽ ra mày đã có thể giúp tao, nhưng mày lại phá hỏng tất cả. Umuwi ka na, maligo ka. Về nhà và tắm rửa đi. Wala akong bahay. Cháu không có nhà. Iko problema yon. Thì kể mày. Kotse na maganda para sa palabas, kotse yon na maangas, angas, angas. Chiếc xe xịn cho chương trình, nó sẽ rất được yêu thích. Parang panaginip, napakagandang maliit na machine. Sở hữu nó hẳn là một giấc mơ, thật là một cỗ máy tuyệt vời. Gus. Gus. Uy, Ellie. Chào Ellie. Alam kong susulpot ka rin. Biết kiểu gì em cũng đến mà. Nagsasalita ka pa rin. Anh vẫn đang nói. Mabuti yan. Thật tốt. Gaano ka nakatagal dito kay Robert? Anh ở nhà Robert bao lâu rồi? Mga ilang araw. Vài ngày. Nandyan siya, basta mag-ingat ka. Bố ở trong nhà, cẩn thận. Medyo unpredictable siya pag nakainom. Tính khí bố hơi thất thường lúc say. Anong ingay yon, siya yon na kumakanta. Âm thanh kinh khủng gì vậy, bố hát. Oh, come along too. Ôi, cùng đi nào. Come along ye. Cùng đi nào thật tuyệt vời. Ye. Thật tuyệt vời. Papa. Bố. CJ. Đi nào. Give a little bit. Tôi sẽ cho đi một chút. Lintik. Mẹ kiếp. Diyos ko. Lạy Chúa. Ayos ka lang ba, Papa? Bố ổn chứ? Ako to, si Ellie. Con, Ellie đây. Papa. Bố. Gago. Khốn kiếp. Papa, tama na, si Ellie yan. Bố, thôi đi, đó là Ellie. Huwag kang mag-alala, double strength beer lang yon. Đừng lo, chỉ là do bia nặng độ thôi.
Hindi ka niya kilala, malambing siya pag di lasing. Bố không nhận ra em, bố khá dịu dàng khi tỉnh táo. Tulungan mo akong hilahin siya, okay? Giúp anh kéo bố vào trong, được rồi. May nakita akong lumang kandado sa ilalim ng bahay. Anh tìm thấy một ổ khóa cũ dưới nhà. May makakain ba rito? Ở đây có gì ăn không? Inubos niya ang dole money niya sa alak. Bố đổ hết tiền trợ cấp thất nghiệp vào rượu. Di ako kakain ng kahit ano riyan. Anh chẳng ăn thứ gì trong đó. Putik ba yan o tae sa pantalon mo? Putik lang yan. Bùn hay phân trên quần em vậy? Bùn đấy. Galing ako sa tunnel sa Sandakan Street, hinahanap ang stash ni Lyle. Em xuống đường hầm ở phố Sandan để tìm đồ chú Liên giấu. Kung ibibigay natin yon, pakakawalan nila siya. Nếu ta giao nộp, chúng sẽ thả chú ấy. Patas lang yon. Công bằng mà. Sa tingin ko, di ganun ang utak ng kriminal. Anh không nghĩ bọn tội phạm sẽ làm thế. Ayusin ko yan. Để anh sửa lại. Kumusta ang kamay mo? Tay em sao rồi? Ayos lang, medyo masakit. Ổn rồi, hơi đau chút. Sa totoo lang, sa tingin ko baka pinatay na nila si Lyle. Nói thật, anh nghĩ có lẽ chúng đã khử chú Liên rồi. Itinapon ang katawan niya kung saan, ano ba, Gus? Vứt xác chú ấy đâu đó, nào, Gus. Di natin pwedeng isuko si Lyle. Ta không thể từ bỏ chú Linh như thế. May isinulat siya sa ere bago siya kinaladkad. Chú ấy đã viết gì đó cho anh trước khi bị lôi đi. Ano nang isinulat niya sa'yo? Chú ấy viết gì vậy? Mahal kita, Yubale. Chú yêu cả nhà, QFLR. Lintik, ano nang yesay? QFLR là cái quái gì? Noong hinampas siya noon, bumaliko yung mga letra. Lúc đó chú ấy bị đánh nên chữ viết bị rung. Sorry, Ellie. Anh xin lỗi, Ellie. Gusto mong makita ang buong bahay, ililibot kita. Muốn xem nhà chứ, để anh dẫn em đi tham quan. CJ. Được rồi. Ito ang library niya. Đây là thư viện của bố. Nabasa na raw niya lahat na hindi imposible. Bố nói đã đọc hết chỗ này, không phải là không thể. Kasi buong araw lang siyang nagbabasa at umiinom. Vì cả ngày bố cũng chỉ đọc sách, uống rượu. At nanonood ng Sale of the Century. Và xem siêu of the Century. Naaalala ko to. Em nhớ quyển này. Wala tayong kumot pero sa'yo na itong coat. Không có chăn nhưng em có thể dùng cái áo khoác này. Tatawagan ko ang pabrika ng mga paa, kasi kung inayos nila ang mukha ni Ivan. Em sẽ gọi nhà máy sản xuất chân tay giả vì nếu họ sửa mặt Ivan Kron. Dapat alam nila kung saan siya nakatira, tama. Hẳn họ sẽ biết gã sống ở đâu nhỉ? Kausapin muna natin si Slim. Ta nên hỏi bác Slim trước. Tingnan natin kung kukupupin muna niya tayo. Xem bác ấy có cho ta ở cùng một thời gian không? Ano sa tingin mo, sige? Em thấy sao? Được. Huwag kang titigil sa pagsasalita, Gus. Anh đừng im lặng nữa nhé. Hello. Này. Gussie. Gussie. Gus. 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 Gus.
Slim. Bác Slim. Uy, Ellie, Gus, anong ginagawa niyo rito? Chào, Ellie, Gus, hai đứa làm gì ở đây? Iniisip ni Ellie na hanapin namin si Ivan Kroll at makipag-deal sa kanya. Ellie nghĩ nên tìm Ivan Kroll để thỏa thuận. Di mo pwedeng gawin yon at sinabi ko na kung bakit. Đừng có mà làm thế, bác nói với cháu lý do rồi đấy. Buti bumalik na ang boses mo. Mừng là cháu đã nói chuyện lại. Nakita niyo na ang mama niyo sa kulungan, hindi pa. Hai đứa vào tù thăm mẹ chưa? Chưa, bọn cháu chưa vào. Kailangan namin ng responsableng matandang kasama. Bọn cháu cần người lớn đưa đi. Tanungin niyo si Robert, nakilala mo na siya. Thế bảo Robert đi, bác từng gặp bố chưa? Walang silbing lasenggo si Robert at basura ang bahay. Robert là ông bố nghiện rượu vô dụng và nhà ở thì bừa bộn. Pues, hindi kayo titira rito. Nếu hai đứa định ở đây thì đừng. Ba't hindi, akala ko kaibigan ka namin, Slim. Tại sao ạ? Tưởng ta là bạn. Pero pag nandito kayo, huhulihin kayo at ilalagay sa shelter. Nhưng nếu ở đây, hai đứa sẽ bị đưa đi để chăm sóc. Gaya noong bata ako, makikita nyo ang nangyari. Như bác hồi nhỏ, thấy mọi chuyện sẽ ra sao rồi đấy. Paano kung magtago kami rito hanggang? Thế nếu bọn cháu cứ trốn ở đây đến khi? Hanggang ano, kukunin nila kayo? Đến khi nào, chúng sẽ đến bắt hai đứa. Matinding kriminal, tiwaling police, education department ang tinutukoy mo. Giờ đây tội phạm nghiêm trọng, cảnh sát tham nhũng và sở giáo dục. Alam nila lahat, wala silang tigil. Vì chúng cũng biết, chúng ngày càng nhiều. Ano nang problema kay Robert, lahat? Nhà Robert có gì tệ, mọi thứ. Sa totoo lang, di siya maayos. Nói thật, bố khá bất ổn. Akala niya magnanakaw si Ellie at inatake siya ng palakol. Bố nghĩ Ellie là trộm nên dùng rìu đánh. Kailangan niyo siyang ilayo sa alak, di ba, patigilin siya. Đừng để cậu ấy uống nữa, bảo cậu ấy tỉnh táo lên. Umupo kayo, igagawa ko kayo ng damper at saa at ihahatid sa bayan. Ngồi đi, để bác làm ít bánh và trà rồi đưa hai đứa về thị trấn. Lintik, kami na ang bahala, tara, Gus, tara na. Bỏ đi, bọn cháu sẽ tự xoay sở, nào Gus, đi thôi. Ellie. Ellie. Huwag kang magalit, sinusubukan kong maging praktikal. Đừng dở tính khí, bác chỉ nhìn vào thực tế thôi. Duwag ka. Bác hèn thì có. Sinasabi ko kung paano gumagana ang sistema. Bác chỉ cố để cháu hiểu cách mọi thứ hoạt động. Pag ganyan ka, di makakalabas ang mama mo at ikaw rin. Cháu cứ thế thì mẹ cháu khỏi thấy mặt trời nữa, và cháu cũng thế. At kayong dalawa, mapupunta kayo sa shelter. Và hai đứa sẽ bị đưa đi chăm sóc. At mapupunta ako sa pedo register. Và bác sẽ phải để ý danh sách theo dõi tội phạm tình dục. Heto, bibigyan pa rin kita ng pera. Mà thôi, cháu cầm ít tiền đi. Itago mo ang pera mo, Gus, alis na tayo. Giữ mấy đồng tiền chết tiệt của bác đi, Gus, đi thôi. Ngayong nagsasalita ka na, tingnan mo kung kaya mo siyang kausapin. Giờ cháu nói chuyện rồi, xem có thể giúp nhóc kia hiểu không. Pupunta ako sa dyaryo. Cháu sẽ đến tòa soạn báo. Sasabihin ko kay Caitlin Spice ang totoong nangyari. Cháu sẽ kể cho Caitlin Spice chuyện đã xảy ra. Malaking pagkakamali.
Lầm to rồi, anh bạn. Palalalain mo lang lahat. Cháu sẽ chỉ làm mọi thứ tệ hơn thôi. Paano lalala, Slim? Còn gì tệ hơn nữa đây, bác Slim? Ikinulong ang mama namin sa bagay na di niya ginawa. Mẹ cháu bị giam vì việc mẹ không làm. At dinukot ang stepdad namin ng mamamatay na baliw. Và bố dượng thì bị một tên sát nhân tâm thần bắt cóc. Gusto kaming ilagay ng pulis sa shelter. Cảnh sát muốn đưa bọn cháu vào trại cải tạo. At sinubukan akong atakihin ng papa namin gamit ang pesteng palakol. Và bố cháu thì cố cầm rìu chém vào đầu cháu. Magsabi ka ng mas malala pa roon. Giờ bác hãy kể ra một thứ có thể tệ hơn trong đống đó đi. Hello. Xin chào. May maitutulong ako. Tôi giúp gì được? Nandito ako para makita si Caitlin. Cháu đến để gặp Kailin. Pindutin mo ang buton pag magsasalita ka. Làm ơn nhấn nút khi nói. Ako si Ellie Bell, gusto kong makita si Caitlin Spice. Cháu là Ellie Bell, đến gặp Kailin Spice. Inaasahan ka niya. Cô ấy đang đợi cháu à? Hindi, may istorya ako para sa kanya. Không, nhưng cháu có chuyện cho chị ấy. Anong klaseng istorya? Chuyện gì vậy? Istorya ng krimen. Chuyện về tội phạm. Saksi ka ba? Cháu là nhân chứng à? Hindi, biktima ako. Là nạn nhân à? Busy si Caitlin sa deadline ngayon. Hiện giờ Kailin đang bận việc. Gusto mong iwan ang pangalan at number mo at balikan ka niya. Cháu muốn để lại tên và số điện thoại để cô ấy gọi lại chứ? Sabihin mong kaya kong ipa-interview si Slim Halliday. Bảo cháu có thể giúp chị ấy phỏng vấn Slim Halliday. Teka lang. Chờ chút nhé. Hi Caitlin. Chào Kailin. May Ellie Bell na nasa pinto. Có một cậu nhóc tên Ellie Bell ở cửa. Sabi niya, kaya niyang ipa-interview sa'yo si Slim Halliday. Cậu bé nói có thể giúp cô phỏng vấn Slim Halliday. Okay. Được rồi. Pumasok ka, bababa na siya. Vào đi, cô ấy sắp xuống rồi. Umupo ka na lang doon. Cháu cứ ngồi ở kia. Hello Courier Mail. Alo, báo Courier nghe. Pwede kang tawagan ni Brian. Brian gọi lại cho anh sau nhé. Nasa shareholder meeting siya kasama ni Emer Bros ngayon. Anh ấy đang họp cổ đông với ông Brooke. Okay, magte-tea break lang ako. Rồi, đi uống trà tí. Okay, mag-usap tayo mamaya, bye. Được rồi, nói chuyện sau nhé, tạm biệt. Hinihintay mo ba ako? Em đang đợi chị à? Ako si Caitlin. Chị là Kailin. Em. Ako. Vâng, em. Simulan natin sa buong pangalan mo. Chị xin tên đầy đủ của em nhé. Bakit kailangan mong malaman yon? Sao chị phải biết cái đó? Plano kong magtahi ng cardigan na may initials mo. Vì chị định đăng áo theo chữ cái đầu của tên em. Em tên là Christopher. Christopher. Brain, hindi Ellie Bell. Brian, không phải Ellie Bell à?
Yon ang sinabi mo sa receptionist. Em nói với cô lễ tân vậy mà. Vâng. Elibel, okay. Chị ghi là Elibel nhé. Pwedeng gawin natin na di nagpapakilala. Có thể ẩn danh không ạ? Bakit may mga taong kailangan kong protektahan? Tại sao? Có người em cần bảo vệ. May ginawang masama sa mga tao ang lalaking ikukwento ko. Gã em sắp kể đã làm nhiều việc khủng khiếp với mọi người. Okay, at mga kaibigan to ni Slim Halliday. Được rồi, là bạn của Slim Halliday à? Hindi mas malala. Không, tệ hơn nhiều. May kinalaman ba to sa kamay mo? Có liên quan đến tay em à? Pero para maintindihang mabuti, babalik ako ng ilang linggo. Phải, nhưng để hiểu cặn kẽ, em sẽ phải kể từ vài tuần trước. Ang totoo, Ellie, pwede nating diretsuhin. Thật ra, Ellie, ta nói vào trọng điểm nhé. May binti na may tattoo na nakita sa Brighton Beach. Một phần chân có hình xăm vừa trôi dạt vào bãi biển Brighton. Isang bagay na dapat kong tingnan, pero... Chị phải đi kiểm tra, nhưng... Ayos ka lang ba? Em ổn chứ? Anong klaseng tattoo? Hình xăm gì ạ? Papasukin niyo ako, Diyos ko. Cho tôi vào, lạy Chúa. Lintik, si Raymond Leary, Helen, nasaan ang security? Chết tiệt, là Raymond Leary, Helen, bảo an đâu? Nakabreak siya. Đang giải lao. Leary, lumayo ka sa salamin. Anh Leary, làm ơn tránh xa cửa kính. Papasukin niyo ako, alam kong nandyan si Bros. Cho tôi vào, tôi biết Brooke ở trong đó. Papasukin niyo ako, sino si Raymond Leary? Cho tôi vào, Raymond Leary là ai? Building contractor siya. Là nhà thầu xây dựng. Di raw siya binayaran ng kliyente niya. Nói chủ đầu tư không trả tiền. Nalugi siya at na-depress ang asawa. Anh ta phá sản, rồi vợ bị trầm cảm. At nagpakamatay, gusto niyang ipadyaryo ang kwento niya. Và tự tử, anh ta muốn tờ báo kể chuyện của mình. Papasukin niyo ako. Cho tôi vào. At bakit hindi? Sao chị không làm? Dahil major shareholder ang kliyente niya, si Emmer Bros. Vì chủ đầu tư của anh ta, ông Brooke, là cổ đông lớn. Na naglabas na ng restraining order. Đã ra lệnh cấm. Police. Vâng, cảnh sát. Opisina, to ng The Courier Mail sa 2 Holt Street. Đây là văn phòng của báo Cuvie Mail ở số 2 đường Hôn. May lalaking sinisira ang pinto. Có một gã đang cố phá cửa. Magpapakamatay siya. Ông ta tự tử mất. Teka, wag mo siyang papasukin. Khoan, đừng để anh ta vào. Leary. Ông Leary. Ellie, bumalik ka rito. Ellie, vào đây đi. Wala kang makukuhang kaibigan. Ông sẽ chẳng tìm được đồng minh đâu. Hayaan mo na, walang silbi. Bỏ đi, vô ích thôi. Mate, umalis ka sa daan, bata. Anh bạn, tránh ra đi nhóc. Umuwi ka na lang at ilagay mo sa sulat. Về viết chuyện đó vào thư đi. Walang silbi, Ellie. Vô ích thôi, Ellie.
Umalis ka sa daan. Tránh ra đi. Helen, tumawag ka ng ambulansya. Ôi, Helen, gọi cứu thương đi. Ellie, ayos ka lang. Ellie, em ổn chứ? Isusulat mo na siya. Giờ sẽ viết về chú ấy à? Sa totoo lang, malamang hindi. Nói thật thì chắc là không. May psychiatric history siya. Anh ta có chút tiền sử bệnh tâm thần. Yung binti na sinabi mo. Em đang bảo phần chân ấy. Binti ng lalaki iyon, di ba? Chân đàn ông đúng chứ? May pangalan ng babae. Có tên phụ nữ trên đó. Di pa inilalabas ng pulis ang detalye. Cảnh sát chưa tiết lộ chi tiết. Frankie ang pangalan ng babae. Tên phụ nữ là Frankie. Tama, at paano mo malalaman mama ko siya? Phải, sao em biết được thế? Đó là mẹ em. Tumabi kayo, umatras kayong lahat. Tránh ra nào, mọi người lùi lại đi. Hindi, Ellie. Khoan, Ellie. Hello, Courier Mail. Alo, báo Courier Mail nghe. Uy, pasensya na tumakbo ako. Em xin lỗi vì đã chạy đi. Di na importante yon. Không sao. May nakakita ng binti na naanod sa Brighton Beach. Ai đó tìm thấy một phần chân dạt vào bãi biển Brighton. At may nakatatoon na pangalan. Có tên được xăm trên đó. Lintik. Khỉ thật. Di ibig sabihin pinatay siya. Chưa chắc chú ấy đã bị giết. Pero tama ka, malamang ganon. Nhưng anh nói đúng, có thể là rồi. Ellie, magsasabi ka pa rin sa dyaryo. Ellie, em vẫn sẽ kể cho tờ báo chứ? Hindi, tama si Slim. Không, bác Slim nói đúng. Kailangan ko lang tumahimik at Cứ giữ im lặng và tulungan si Robert. giúp Robert cai rượu. Bago pa lumala lahat kaysa sa nangyayari. Trước khi mọi thứ trở nên tồi tệ hơn bây giờ. Tayong dalawa na lang, Gus. Chỉ còn hai ta thôi, Gus. Walang tutulong sa atin. Không còn ai giúp ta. Brian, ano? Brian, gì thế? May walk-in ako sa kalye ngayong hapon. Hồi chiều tôi có vị khách không hẹn mà đến. Na gusto kong i-follow up. Có vài thứ tôi muốn điều tra. Walang problema. Đừng lo. Bago mo kami takbuhan, nasaan ka na kay Emmer, Sharkleg? Giờ trước khi cô bỏ bọn tôi mà đi, cô theo vụ ngài chân trôi dạt đến đâu rồi? Ang dati niyang kaibigan sa forensics. Bạn cũ bên pháp y. Ipinadala to para sa iyo ngayong hapon. Gửi cái này cho cô hồi chiều. Tagapagsalin ng subtitle, Lee Torre. Biên dịch, Thu An Ngoãn.